Tôi chào mời Sebastian với kênh của mình. Hôm nay chúng ta sẽ lẩn sâu vào đại dương, nơi rộng lớn và bí ẩn nhất hành tinh. Đại dương bao phủ hơn 70% bề mặt trái đất, nhưng con người mới chỉ khám phá được khoảng 5% đáy biển. Ngoài kia còn vô số bí ẩn, sinh vật chưa từng thấy, hiện tượng kỳ lạ chưa có lời giải. Hãy cùng mình khám phá những bí ẩn chưa được giải mã dưới đáy đại dương, từ Atlantis huyền thoại, âm thanh Bloop đến những con tàu ma mất tích. Các bạn đã nghe về Atlantis, thành phố huyền thoại bị nhấn chìm dưới lòng đại dương chưa? Atlantis không chỉ là một cái tên vang vọng trong truyền thuyết, mà còn là biểu tượng của sự bí ẩn, của những điều chưa được khám phá dưới đáy biển sâu thẳm. Từ hàng ngàn năm trước, câu chuyện về Atlantis đã khiến biết bao thế hệ tò mò, say mê và không ngừng đặt câu hỏi. Liệu thành phố này có thật sự tồn tại, hay chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng con người? Theo truyền thuyết, Atlantis là một nền văn minh cực kỳ phát triển, vượt xa mọi thành tựu của nhân loại thời bấy giờ. Người ta kể rằng, cư dân Atlantis sở hữu công nghệ tiên tiến, kiến trúc tráng lệ và một xã hội phồn vinh chưa từng có. Thành phố này được xây dựng trên những hòn đảo lớn, với các cung điện, đến đài bằng vàng bạc và những con kênh nước trong xanh uốn lượn quanh thành phố. Nhưng rồi, chỉ sau một đêm định mệnh, Atlantis đã bị nhấn chìm xuống đáy đại dương bởi một thảm họa khủng khiếp, có thể là động đất, sóng thần hoặc sự trừng phạt của các vị thần. Trong suốt nhiều thế kỷ, các nhà khảo cổ, thám hiểm và cả những người đam mê bí ẩn đã không ngừng tìm kiếm dấu vết của Atlantis. Họ lấn sâu xuống lòng đại dương, khám phá những tàn tích cổ xưa, hy vọng tìm ra manh mối về thành phố đã mất tích này. Tuy nhiên, tất cả những gì họ thu thập được chỉ là những mảnh ghép rời rạc, những dấu tích chưa đủ thuyết phục để khẳng định sự tồn tại của Atlantis. Dẫu vậy, hành trình tìm kiếm ấy vẫn chưa bao giờ dừng lại, bởi sức hút của Atlantis quá lớn, thôi thúc con người không ngừng khám phá. Có rất nhiều giả thuyết về vị trí thực sự của Atlantis. Một số nhà nghiên cứu cho rằng thành phố này nằm đâu đó ở vùng Địa Trung Hải, gần Hy Lạp hoặc Ai Cập, nơi từng tồn tại nhiều nền văn minh cổ đại rực rỡ. Họ dựa vào các mô tả trong những văn bản cổ, các bản đồ và cả những truyền thuyết dân gian để xác định vị trí tiềm năng của Atlantis. Một số khác lại tin rằng Atlantis nằm ngoài khơi Đại Tây Dương, có thể gần quần đảo Azores hoặc thậm chí là ở giữa lòng đại dương rộng lớn này. Họ cho rằng tên gọi Atlantis có liên quan trực tiếp đến Đại Tây Dương và những mô tả về thành phố bị nhấn chìm phù hợp với các khu vực từng xảy ra biến động địa chất lớn. Một giả thuyết nổi tiếng khác cho rằng Atlantis thực chất chính là đảo Santorini, hay còn gọi là Thera, một hòn đảo núi lửa ở Hy Lạp. Khoảng 3.600 năm trước, một vụ phun trào núi lửa khổng lồ đã phá hủy phần lớn đảo này, tạo ra những tàn tích chìm dưới biển mà ngày nay các nhà khảo cổ vẫn đang nghiên cứu. Nhiều người tin rằng thảm họa này chính là nguồn cảm hứng cho câu chuyện về Atlantis bị nhấn chìm. Trong quá trình tìm kiếm, các nhà khoa học đã phát hiện ra nhiều cấu trúc đá kỳ lạ dưới đáy biển, từ những bức tường đá, đường đi lát đá, đến các khối megalith khổng lồ nằm sâu dưới nước. Một số người cho rằng đây là dấu tích của các thành phố cổ bị chìm, có thể liên quan đến Atlantis. Tuy nhiên, cho đến nay, chưa có bằng chứng xác thực nào đủ sức thuyết phục cộng đồng khoa học về sự tồn tại của thành phố huyền thoại này. Dù vậy, niềm tin vào sự tồn tại của Atlantis vẫn chưa bao giờ tắt. Nhiều người cho rằng nếu một ngày nào đó chúng ta tìm ra Atlantis, nhân loại sẽ có cơ hội giải mã được nhiều bí mật về nguồn gốc các nền văn minh cổ đại, về sự phát triển và sụp đổ của những đế chế từng tồn tại trên trái đất. Atlantis có thể là chìa khóa mở ra những hiểu biết mới về lịch sử nhân loại, về những gì đã xảy ra trong quá khứ xa xôi mà chúng ta chưa từng biết đến. Tuy nhiên, cũng có không ít người cho rằng Atlantis chỉ là một câu chuyện ngu ngôn do triết gia Plato sáng tác vào khoảng năm 360 trước công nguyên. Theo họ, Plato đã sử dụng hình ảnh Atlantis như một phép ẩn dụ để cảnh báo về sự kiêu ngạo, tham lam và suy tàn của các nền văn minh. Những mô tả về Atlantis trong tác phẩm của ông có thể chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng nhằm truyền đạt những bài học đạo đức cho hậu thế. Dù thực hư ra sao, Atlantis vẫn là nguồn cảm hứng bất tận cho phim ảnh, tiểu thuyết, truyện tranh và các nhà thám hiểm trên khắp thế giới. Hình ảnh thành phố bị nhấn chìm dưới biển sâu, những bí ẩn chưa có lời giải và khát vọng khám phá của con người đã tạo nên sức hút mãnh liệt cho câu chuyện này. Biết đâu, một ngày nào đó với sự tiến bộ của khoa học và công nghệ, bí ẩn về Atlantis sẽ được giải mã và chúng ta sẽ có cơ hội chứng kiến tận mắt thành phố huyền thoại này, nơi từng được coi là đỉnh cao của văn minh nhân loại. Cho đến lúc đó, Atlantis vẫn sẽ tiếp tục sống mãi trong trí tưởng tượng, trong những cuộc phiêu lưu kỳ thú và trong niềm tin bất diệt của những người yêu khám phá. Năm 1997, các nhà khoa học của NOAA đã ghi lại được một âm thanh rất lạ dưới đáy Thái Bình Dương, họ gọi đó là Bloop. Âm thanh này kéo dài, có tần số cực thấp và vang xa hàng nghìn cây số, khiến nhiều người nghĩ ngay đến một sinh vật biển khổng lồ nào đó, hoặc một điều gì đó vượt ngoài sức tưởng tượng của chúng ta. Sau nhiều giả thuyết được đưa ra, đa số các nhà khoa học cho rằng Bloop là tiếng nứt vỡ của băng dưới đáy biển, nhưng không phải ai cũng hoàn toàn tin vào lời giải thích này đâu nha.
nhiều người vẫn tin rằng dưới đại dương sâu thẳm kia có thể có những sinh vật khổng lồ mà chúng ta chưa từng biết đến. Âm thanh bloop nhắc nhở chúng ta rằng đại dương vẫn còn vô vàn bí ẩn chưa thể giải mã hết được. Đại dương, nơi chiếm hơn 70% diện tích bề mặt trái đất, vẫn luôn là một thế giới bí ẩn, nơi những điều kỳ lạ và chưa được giải đáp liên tục xuất hiện. Trong suốt lịch sử, con người đã nhiều lần chứng kiến những xác sinh vật khổng lồ, lạ lầm trôi dắt vào bờ biển, khiến cả cộng đồng khoa học lẫn người dân địa phương không khỏi kinh ngạc và tò mò. Những xác sinh vật này thường có hình thù kỳ dị, kích thước vượt xa mọi loài động vật biến quen thuộc và đôi khi còn bốc mùi nồng nặc, khiến ai cũng phải dè chừng khi tiếp cận. Một số trường hợp nổi tiếng nhất là xác lobster khổng lồ ở Tasmania và Chile. Những khối thịt khổng lồ, không rõ đầu đuôi, không có xương, phủ đầy lông hoặc sợi collagen, khiến các nhà khoa học phải đau đầu tìm lời giải. Hình dạng và kích thước của chúng vượt ngoài sức tưởng tượng, khiến nhiều người liên tưởng đến những quái vật biển trong truyền thuyết. Những xác sinh vật này thường dài hàng chục mét, nặng hàng tan và hoàn toàn không giống bất kỳ loài động vật nào từng được biết đến. Khi các nhà khoa học tiến hành xét nghiệm ADN và phân tích mô, kết quả đôi khi lại càng gây thêm hoang mang. Có những mẫu vật cho ra kết quả không rõ ràng, không trùng khớp với bất kỳ loài nào trong cơ sở dữ liệu hiện có. Một số trường hợp, ADN bị phân hủy quá nặng do môi trường biến khắc nghiệt, khiến việc xác định nguồn gốc trở nên bất khả thi. Điều này càng làm dấy lên nhiều giả thuyết về sự tồn tại của những sinh vật biến khổng lồ chưa từng được ghi nhận. Không chỉ có xác chết trôi giặt vào bô, nhiều ngư dân trên khắp thế giới cũng từng kể lại những lần chậm trán với sinh vật biển khổng lồ ngoài khơi xa. Họ mô tả những sinh vật dài hàng chục mét, di chuyển lặng lẽ dưới mặt nước, đôi khi chỉ để lộ một phần thân khổng lồ hoặc những xúc tu khổng lồ vươn lên khỏi mặt biển. Những câu chuyện này thường được truyền miệng qua nhiều thế hệ, trở thành nguồn cảm hứng cho vô số truyền thuyết và huyền thoại về quái vật biển. Một trong những sinh vật nổi tiếng nhất là mực khổng lồ, với đôi mắt to như đĩa bay, loài vật từng được cho là chỉ tồn tại trong trí tưởng tượng. Hình ảnh mực khổng lồ đã trở thành biểu tượng cho truyền thuyết Kraken, quái vật biển khổng lồ có thể nhấn chìm cả tàu thuyền. Ngày nay, nhờ công nghệ hiện đại, các nhà khoa học đã ghi lại được hình ảnh mực khổng lồ ngoài đời thực, nhưng kích thước và sức mạnh thực sự của chúng vẫn còn là điều bí ẩn. Khoa học hiện đại đã xác nhận sự tồn tại của nhiều loài sinh vật biến khổng lồ dưới đáy đại dương như cá nhà táng, loài cá voi săn mồi lớn nhất thế giới, cá mập Greenland sống ở vùng nước lạnh giá, hay mực khổng lồ Archaeopteryx với chiều dài có thể lên tới hơn 15 mét. Tuy nhiên, những phát hiện này chỉ là phần nối của tảng băng chìm, bởi đại dương sâu thẳm vẫn còn vô số bí ẩn chưa được khám phá. Dưới lớp nước tối tăm, sâu hàng nghìn mét có thể còn tồn tại những sinh vật khổng lồ mà con người chưa từng biết đến. Những bóng đen mờ ảo, những chuyển động lạ lùng trong lòng đại dương vẫn thường xuyên được ghi nhận qua các thiết bị sonar hoặc camera dưới nước, nhưng danh tính của chúng vẫn là một dấu hỏi lớn. Mỗi lần các nhà khoa học phát hiện ra một loài sinh vật mới, đại dương lại càng trở nên bí ẩn hơn. Những chuyện thám hiểm bằng tàu ngầm, robot tự động hay thiết bị ghi hình hiện đại đã giúp con người tiếp cận sâu hơn vào lòng biển, nhưng đồng thời cũng mở ra thêm nhiều câu hỏi chưa có lời giải. Liệu còn bao nhiêu loài sinh vật khổng lồ đang ẩn mình dưới đáy đại dương, cho ngày được phát hiện? Đại dương vẫn luôn biết cách giữ cho mình những bí mật lớn nhất. Dù khoa học ngày càng phát triển, nhưng trước sự rộng lớn và sâu thẳm của biển cả, con người vẫn chỉ như những kẻ lũ hành nhỏ bé, không ngừng tò mò và khao khát khám phá. Có lẽ, chính sự bí ẩn ấy mới là điều khiến đại dương trở nên cuốn hút và kỳ diệu đến vậy. Tam giác quỷ Bermuda, vùng biển rộng lớn nằm giữa ba điểm Miami, Bermuda và Puerto Rico, từ lâu đã trở thành một trong những bí ẩn lớn nhất của thế giới hiện đại. Khu vực này không chỉ nổi tiếng với vẻ đẹp hoang sơ, những làn nước xanh thẳm và bầu trời rộng lớn, mà còn bởi hàng loạt vụ mất tích kỳ lạ, không thể lý giải của tàu thuyền và máy bay. Trong suốt nhiều thập kỷ, Bermuda đã trở thành nỗi ám ảnh của các thủy thủ, phi công và cả những nhà khoa học, khi mà những chuyến đi qua đây đôi khi biến mất không dấu vết, để lại phía sau là những câu hỏi chưa có lời giải đáp. Theo thống kê, đã có hàng trăm vụ mất tích không để lại dấu vết nào, kể cả những con tàu lớn, máy bay hiện đại với hệ thống định vị tối tân hay những thủy thủ dày dặn kinh nghiệm. Nhưng vụ mất tích này thường xảy ra một cách đột ngột, không có tín hiệu cầu cứu, không tìm thấy mảnh vỡ, khiến cho nỗi sợ hãi và tò mò về Bermuda ngày càng lớn. Một số vụ nổi tiếng như chuyến bay 19 của Hải quân Mỹ năm 1945 hay tàu chở hàng USS Cyclops năm 1918 đã trở thành đề tài cho vô số sách báo, phim ảnh và các cuộc tranh luận không hồi kết. Để giải thích cho những hiện tượng kỳ lạ này, nhiều giả thuyết khoa học và siêu nhiên đã được đưa ra. Một số nhà khoa học cho rằng khu vực Bermuda có từ trường bất thường, khiến các thiết bị định vị bị rối loạn, tàu thuyền và máy bay mất phương hướng. Một giả thuyết khác nói về những cơn sóng thần mini, hay còn gọi là rogue waves, có thể cao tới hàng chục mét, đủ sức nhấn chìm bất kỳ con tàu nào chỉ trong vài phút. Ngoài ra, các nghiên cứu còn phát hiện ra những mổ khí methane khổng lồ dưới đáy biển.
Khi khí này thoát ra sẽ làm giảm mật độ nước, khiến tàu thuyền mất lực nổi và chìm xuống đáy đại dương một cách nhanh chóng, không để lại dấu vết. Tuy nhiên, không chỉ dừng lại ở các giả thuyết khoa học, Bermuda còn là nguồn cảm hứng cho nhiều câu chuyện ly kỳ về thế lực siêu nhiên. Một số ý kiến cho rằng đây là cánh cổng dịch chuyển không gian, nơi các vật thể bị hút vào một chiều không gian khác. Có người lại tin rằng hoạt động của người ngoài hành tinh là nguyên nhân gây ra các vụ mất tích khi họ bắt cóc tàu thuyền và máy bay để nghiên cứu. Thậm chí, có giả thuyết về sự tồn tại của một nền văn minh cổ đại dưới đáy biển, với công nghệ vượt trội có thể thao túng các hiện tượng tự nhiên, tạo ra những bí ẩn không thể giải thích. Dù đã có rất nhiều chuyện thám hiểm, từ các đoàn khảo sát khoa học quốc tế đến những nhà thám hiểm cá nhân, Bermuda vẫn giữ kín những bí mật của mình. Các thiết bị hiện đại như tàu ngầm, robot lẫn sâu, radar và vệ tinh đã được sử dụng để tìm kiếm manh mối, nhưng kết quả thu được vẫn còn rất hạn chế. Nhiều đoàn thám hiểm phải đối mặt với thời tiết khắc nghiệt, dòng hai lưu manh và những hiện tượng bất thường không thể dự đoán trước. Chính sự bí ẩn này đã khiến Bermuda trở thành một trong những vùng biển được nghiên cứu nhiều nhất, nhưng cũng khó hiểu nhất trên thế giới. Cho đến ngày nay, Bermuda vẫn là biểu tượng của sự bí ẩn, nơi ranh giới giữa khoa học và huyền bí trở nên mờ nhạt. Những câu chuyện về các vụ mất tích, những giả thuyết kỳ lạ và cả nỗi sợ hãi vẫn tiếp tục được truyền tải nhau qua nhiều thế hệ. Vậy bạn nghĩ sao? Liệu tất cả chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên, hay thật sự tồn tại một thế lực bí ẩn nào đó đang ẩn mình dưới đáy đại dương sâu thẳm, chờ đợi con người khám phá? Bermuda vẫn là lời thách đố lớn đối với trí tò mò và lòng dũng cảm của nhân loại. Dưới đáy đại dương có những hồ nước mặn đặc quánh, gọi là hồ nước muối. Chúng giống như một thế giới khác nằm ngay dưới biển vậy. Những hồ này được tạo ra khi muối từ dưới đáy biển rò rỉ ra, làm cho nước ở đó mặn hơn và nặng hơn nước biển bình thường, nên chúng không hòa vào nhau được. Nếu các con vật dưới biển bơi vào đây, chúng sẽ bị chết chìm vì nước quá màn, chỉ có vài loại vi khuẩn đặc biệt mới sống sót được thôi. Những hồ nước này tạo nên một khung cảnh rất kỳ lạ, cứ như có một mặt họ khác nằm ngay dưới đáy biển vậy. Chúng cho chúng ta thấy đại dương đa dạng và kỳ diệu đến nhường nào. Mỗi lần khám phá, chúng ta lại càng thấy mình thật nhỏ bé. Năm 2001, các nhà khoa học phát hiện cấu trúc giống kim tự tháp dưới đáy biển gần Cuba, gây chấn động thế giới. Hình ảnh sonar cho thấy các khối đá khổng lồ xếp chồng, gợi nhớ kiến trúc cổ đại, làm dấy lên giả thuyết về một Atlantis mới. Tuy nhiên, việc nghiên cứu còn hạn chế do độ sâu lớn và công nghệ khảo sát chưa đủ phát triển. Một số cho rằng đây chỉ là hiện tượng tự nhiên, số khác tin là tàn tích của nền văn minh cổ đại bị chôn vùi. Nếu thực sự có thành phố cổ đại dưới đáy biển Cuba, liệu nó sẽ thay đổi lịch sử loài người? Bí ẩn này vẫn đang chờ được giải mã. Đại dương không chỉ nuốt chửng những bí ẩn cổ đại, mà còn chôn vùi hàng ngàn con tàu cùng những câu chuyện kỳ lạ chưa có lời giải. Có những con tàu biến mất không để lại dấu vết, không một ai sống sót, khiến người ta rùng mình mỗi khi nhắc tới.